Lần đầu tiên cho ô tô Dân Mobile miền Nam Bảo Lộc gửi một lời chào trân trọng và thân thương nhất tới tất cả các anh chị em, cùng thông qua một lời chúc sức khỏe và thành công trong mọi lĩnh vực cũng như trong cuộc sống, và gặp nhiều may mắn nha anh chị nhé. Trong thời gian qua thì em cũng có một số anh chị thắc mắc và cũng hỏi em về những cái thủ tục và hồ sơ ủy quyền và sang tên cà vẹt một chiếc xe hơi. Và ngày hôm nay em cũng mạn phép em tích lũy được những kinh nghiệm mà em đã từng trải, và hôm nay em cũng mạnh dạn để em chia sẻ cho tất cả các anh chị nào chưa biết về những cái thủ tục, và em chia sẻ một cái thủ tục rất là đơn giản và nhanh chóng cho tất cả các anh chị em khỏi phải bỡ ngỡ nha anh chị nhé. Thì điều đầu tiên em cũng xin nhấn mạnh hai chi tiết cho anh chị khi mình muốn làm một cái hợp đồng ủy quyền xe ô tô. Thì trước tiên chúng ta cần những giấy tờ bổ sung. Đầu tiên là một chứng minh nhân dân nha anh chị. Thì anh chị lưu ý với em là chứng minh nhân dân của mình là số chứng minh và hình ảnh, ngày tháng năm sinh và ngày cấp của mình, những lần sau là không được mờ đục. Thì nếu cái ngày tháng ngày cấp của anh chị á mà nó hết hạn sử dụng thì chứng minh chỉ được phép sử dụng trong vòng 15 năm thôi anh chị. Thì anh chị vui lòng đến những cái trung tâm gần nhất mình ở, những cơ quan chức năng người ta cấp lại giấy chứng minh nhân dân á, thì anh chị lên đó chị cấp lại thì chi phí mình chỉ mất khoảng mấy chục ngàn. Thì trong vòng một tháng mình sẽ có nhanh anh chị, hoặc là mình nhờ dịch vụ làm cho nó nhanh. Và một cái chi tiết thứ hai đó là mình đang đứng tên trên một chiếc cà vẹt, đó là xe ô tô. Thì anh chị xin lưu ý như vậy, trước khi để mình ra phòng công chứng để mình đỡ mất cái thời gian của mình á, thì anh chị lưu ý giùm cho em cái điểm này. Thì anh chị nào đang đứng cà vẹt trên chiếc xe ô tô của mình muốn ủy quyền lại cho một người khác hoặc là làm hợp đồng mua bán, thì anh chị phải nhớ cái điểm này cho em. Là anh chị nào đang trong tình trạng độc thân và trong quá trình ly hôn á, anh chị nào độc thân hoặc là đang ly hôn thì mình đến cơ quan ủy ban phường xã mình cư trú, mình lên đó mình xin một cái tờ giấy chứng nhận độc thân nha anh chị nha. Thì để mình bổ sung vô thêm cái bộ hồ sơ để mình ra phòng công chứng làm việc cho nó nhanh. Còn anh chị nào đang ở có gia đình thì bắt buộc mình phải cần vợ chồng và chứng minh nhân dân và hộ khẩu của vợ chồng nha. Thì khi mà anh chị đã có những cái giấy tờ hồi nãy em đã nêu trên thì gồm chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu và một cà vẹt xe chính chủ, thì anh chị cầm ra ngoài phòng công chứng gần nhất nơi mình đang ở, và bên người mua và người bán cũng phải có. Thì cái thủ tục bên người mua thì chỉ cần chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu thôi anh chị, cũng không cần phải xác nhận giấy độc thân gì đâu anh chị ạ. Thì khi nào người ta cần bán thì người ta mới cần xác thực thôi. Thì khi anh chị đã có những thủ tục trên thì anh chị bước ra phòng công chứng nơi mình ở gần nhất, thì vô đó mình sẽ gặp công chứng viên. Thì anh chị vô gặp phòng công chứng viên thì anh chị đưa tất cả các giấy tờ em đã nêu trên vào phòng công chứng viên. Thì gặp công chứng viên thì kêu công chứng viên làm một bản hợp đồng ủy quyền xe ô tô. Thì mình sẽ có một cái văn bản hợp đồng ủy quyền như thế này ạ, là làm thành 3 cái văn bản cho anh chị. Thì bên phòng công chứng sẽ giữ một cái, và bên người mua người bán mình mỗi người giữ một tờ. Thì anh chị lưu ý khi mình vô mình làm hợp đồng ủy quyền mua bán xe ô tô á, thì anh chị nói là ủy quyền toàn tập, là bên phòng công chứng người ta sẽ hiểu và người ta làm cho mình nó nhanh. Thì ủy quyền toàn tập là mình được phép ủy quyền thêm một lần và làm hợp đồng mua bán. Thì tổng cộng là cái hợp đồng này là ủy quyền 2 lần, và lần thứ 3 là mình phải ký giấy mua bán nha anh chị. Và mình được phép cho mua bán trao tặng
đổi và mình có thể là mình đứng ra mình đi làm giấy tờ cà vẹt, ví dụ như cà vẹt bị mất thì mình đứng ra mình làm được, hoặc là bản số xe bị mất mình đứng ra mình sẽ làm được. Thường thường hợp đồng ủy quyền này là nó cũng thay thế giống như là mình là chính chủ, thì trong vòng hợp đồng ủy quyền là được 10 năm, 20 năm, 30 năm là tối đa, thì tùy theo anh chị muốn ủy quyền như thế nào. Thì khi gặp phòng bên công chứng viên thì người ta sẽ làm cho mình một cái hợp đồng ủy quyền như thế này ạ. Anh chị, đây là một cái bản hợp đồng em cũng có giữ lại, và đây là những cái bảo mật cá nhân thì em che lại cho anh chị. Thì anh chị tham khảo, đây là bản hợp đồng ủy quyền, và khi bên công chứng viên người ta sẽ đánh cho mình một cái văn bản như vậy. Xong thì anh chị vui lòng anh chị kiểm tra lại cho em là số chứng minh nhân dân người mua và người bán và nó có trùng hợp với nhau không, và số khung số máy của chiếc xe nó có đúng hay không, thì đỡ phải trục trặc sau này khi anh chị muốn rút hồ sơ thì đỡ phải bị trục trặc nha anh chị. Thì sai một chữ thôi là bên phòng cảnh sát giao thông người ta không có chịu đâu anh chị ạ. Người ta bắt bên mình phải làm lại, là mất cái thời gian đôi bên mình đi lên lại. Có khả năng như lúc mình mua một cái xe em ở Lâm Đồng, em mua một cái xe ở dưới Sài Gòn hay ở ngoài Hà Nội chẳng hạn, nó quá là xa đi, rồi mình làm như vậy mình chạy tới chạy lui, nó mất thời gian công việc của mình lắm. Thì khi anh chị đã kiểm tra xong tất cả thông tin cá nhân của mình đúng thì tiến hành tới việc là mình đôi bên sẽ cùng lăn tay và ký. Và khi quá trình ký xong thì bên phòng công chứng người ta sẽ đóng một mộc dép lai và một cái mộc của bên cơ quan chức năng nhà nước cấp, hợp thức hóa và sẽ lưu vào trên máy vi tính, là lưu trên toàn nước Việt Nam của mình. Và lưu bộ hồ sơ lưu là mình đã chính thức là mình được hợp đồng ủy quyền và đã là rất là ok. Và tiến triển thì trong quá trình đó anh chị ra thanh toán tiền lệ phí để làm hợp đồng ủy quyền. Thì bình thường lệ phí như tụi em mua bán những cái xe dòng thấp thì nằm chung chung là 200 tới 250, 300, 350, 400 hoặc là 800 ngàn, tùy theo giá trị của chiếc xe nữa anh chị, đời cao hay là đời thấp. Thì cái số tiền đó là do người mua và người bán thỏa thuận với nhau là ai thanh toán chi phí đó, thì đa số là bên người bán người ta sẽ chịu cái chi phí này. Là anh chị cầm xong bản hợp đồng này là anh chị ra về thôi là anh chị đã làm xong một bộ hồ sơ hợp đồng ủy quyền. Và khi anh chị muốn ủy quyền thêm một lần nữa qua cho một người khác thì quá trình cũng làm tương tự y chang như vậy. Thì khi người được ủy quyền, ví dụ như là người bán đi, em mua một cái xe ở dưới Sài Gòn đi, người ta ủy quyền qua tên cho em thì em sẽ được ủy quyền thêm một lần nữa cho một người mua ở Hà Nội, ví dụ vậy. Thì em sẽ ủy quyền lại cho người Hà Nội, thì bản thân em đang đứng sở hữu ủy quyền tập 1 thì em cũng không cần phải vợ em ra để làm gì cả, chỉ một mình em thôi. Là em sẽ đứng ra là em cầm chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu của em, là em làm ủy quyền qua cho thêm một người nữa. Và cái người mà đang ở ngoài Hà Nội sau này người ta muốn ủy quyền qua thêm cho một người nữa thì bắt buộc người ta phải ký giấy gọi là hợp đồng mua bán xe, là để rút hồ sơ và mình sang tên đổi chủ đó anh chị. Thì ví dụ như xã hội như cái người ở ngoài Hà Nội mua một cái xe ở trong Lâm Đồng, em vừa ủy quyền cái bản số nó quá đẹp đi, cái anh ở ngoài Hà Nội anh kêu chứ thôi bây giờ không muốn, nếu mà rút hồ sơ về nó sẽ mất cái bản số đẹp, thì bây giờ có cách nào để giữ lại cái bản số mà anh không muốn là ký hợp đồng mua bán. Tại vì khi mình ký hợp đồng mua bán rồi mà mình không rút hồ sơ thì bên phòng cảnh sát giao thông người ta chỉ cho mình trong vòng 1 tháng thôi, có hiệu lực trong vòng 1 tháng, còn sau 1 tháng thì người ta sẽ phạt cái số tiền thường thường là 1 triệu anh chị ạ. Và để càng lâu thì cái mọi giấy tờ của mình nó sẽ hơi bị khó khăn một chút xíu. Thì bây giờ cái anh ở Hà Nội anh muốn giữ lại cái bản số xe này thì anh muốn làm hợp đồng ủy quyền để anh đúng sở hữu như bình thường của em thì sao? Thì em sẽ hướng dẫn cho anh chị tiến tới một cái quá trình nó sẽ gọi là
hợp đồng hủy bỏ. Thì đây là đã đến cái hợp đồng hủy bỏ. Thì khi mà anh chị mua cái xe này là mình cũng đã biết nhau, cái người mua và người bán thì cũng đã biết nhau và ký tại phòng công chứng ở đâu đó. Thì mình có thể mình điện thoại cho người trước, thì mình nhờ người ta ra ngoài phòng công chứng, thì mình sẽ làm một cái hợp đồng hủy bỏ như thế này. Và khi cái hợp đồng hủy bỏ đó thì người ta sẽ ủy quyền lại cho cái anh ở ngoài Hà Nội và vẫn giữ được cái bảng số xe rất là đẹp nha anh chị nhé. Thì mọi chi phí thì giấy tờ những thủ tục thì gồm em cũng đã nêu lên từ đầu, và anh chị làm nó cũng rất là nhanh, nó cũng chẳng có gì mà nó khó khăn cả. Và mình cứ thế là mình thanh toán tiền lệ phí là mình đi về thôi. Và thêm một trường hợp nữa là anh chị khi anh chị mua một chiếc xe ô tô ở bên những công ty hoặc là doanh nghiệp lớn, thì cái điều đầu tiên anh chị cần có đó là một cái quyết định mua bán xe ô tô của bên công ty đó, và bên công ty người ta sẽ xuất cho mình một cái hóa đơn đỏ, rồi mình cũng ra ngoài phòng công chứng mình cũng làm hợp đồng mua bán xe, thì mình sẽ về mình sẽ rút tên qua cho mình. Thì đây là một cái bộ giấy tờ biểu mẫu trên. Đây là quyết định của bán chiếc xe ô tô của bên một công ty, và anh chị cũng đã làm một cái hợp đồng mua bán xe bên công ty bán cho mình và xuất hóa đơn. Và mình về mình cầm bộ hồ sơ, đó là mình rút hồ sơ về là mình chuyển vùng hoặc là mình ra tên cà vẹt của mình. Và tiếp tục em sẽ chia sẻ cho anh chị thêm cách thức để mình rút hồ sơ. Ví dụ như anh chị nào mua một cái xe ở trong tỉnh, ví dụ như em ở tỉnh Lâm Đồng, em bán xe cho một người hộ khẩu ở Lâm Đồng, thì cái bảng số ví dụ như là 149A 1234 nó là bảng số cũ, bảng số 4 số. Thì khi mình rút hồ sơ mình sang tên cà vẹt thì bắt buộc là sẽ chuyển luôn thành cho mình là một cái bảng số mới, đó là bảng số 5 số 12345. Còn bảng số đã chuyển qua 5 số rồi thì chỉ thay thế trên cái cà vẹt đó là tên của mình mà thôi, thì còn không có thể thay thế được cái bảng số. Thì chỉ có như là rút ở Lâm Đồng chuyển về như là Sài Gòn, Hà Nội hay Bình Dương gì đó thì khác tỉnh thì mình mới được một cái bảng số khác. Và cái quá trình thủ tục thì khi anh chị muốn làm một cái hợp đồng mua bán xe để mình sang tên của mình thì cũng trình tự, cũng chứng minh nhân dân hộ khẩu như em nêu ban đầu, thì anh chị ra phòng công chứng nhờ bên phòng công chứng viên làm cho mình một cái hợp đồng mua bán xe. Thì trình tự rút một chiếc bộ hồ sơ của chiếc ô tô thì anh chị có trong tay là cái hợp đồng mua bán xe bên phòng công chứng viên đã đóng dấu của cơ quan chức năng hợp thức hóa cho mình, thì anh chị photo sổ hộ khẩu người mua và người bán, chứng minh nhân dân người mua và người bán luôn, gồm cà vẹt và đăng kiểm xe, và anh chị tháo bảng số xe và cà số khung số máy. Mình đi tới một cái chỗ nào người ta gara người ta chuyên hay cà số khung số máy thì mất khoảng 50-100 ngàn thôi anh chị. Thì thường thường mình cái cà 4-5 bộ cho nó dư dả thì mình kèm bộ hợp đồng hồ sơ đó. Thì anh chị nào mà ở trong tỉnh á, thì mình không cần phải tháo bảng số, tại vì cái bảng số vẫn còn giữ nguyên nha anh chị. Còn ngoài tỉnh thì mình mới cần tháo bảng số thôi. Thì anh chị lên chỗ, ví dụ như em ở Lâm Đồng thì em sẽ gửi lên phòng cảnh sát giao thông Lâm Đồng. Thì trong quá trình người ta vô thì người ta sẽ cho mình một tờ giấy và mình khai trong đó và mình đi đóng thuế. Thì tùy theo xe càng cao bao nhiêu thì mình đóng thuế càng mắc, và xe đời thấp thì thuế nó cũng bình thường. Trung bình thì thuế là 2% nha anh chị. Thì anh chị nộp hồ sơ vô phòng cảnh sát giao thông, thì bên phòng cảnh sát giao thông sẽ rút cho mình một cái giấy hẹn giải quyết cho mình. Nếu mà nhanh thì trong vòng 1 ngày, còn chậm thì có thể là 2-3 ngày một bộ hồ sơ. Thì khi anh chị đã rút được hồ sơ gốc
về thì cà vẹt sẽ bị cắt góc nha anh chị. Thì một tập hồ sơ gọi là hồ sơ gốc, là hồ sơ niêm phong, thì anh chị tuyệt đối không bao giờ được tháo cái bộ hồ sơ đó ra làm gì cả. Thì ví dụ như anh chị rút ở 49 là ở Lâm Đồng và anh chị muốn nhập lại ở ngoài Hà Nội hay bất cứ ở tỉnh nào, thì khi người bán đã chuyển bộ hồ sơ đó về cho anh chị rồi thì anh chị vui lòng cầm bộ hồ sơ gốc đó lên phòng cảnh sát giao thông nơi mình ở gần nhất. Những nào mà nhận hồ sơ thì mình đi đóng thuế đóng má này vô, thì bên phòng cảnh sát giao thông người ta sẽ cho mình một cái giấy hẹn, cấp cho mình một cái bảng số, và anh chị lên anh chị có quyền bấm số, thì số đẹp số 6 gì đó là do cái duyên của anh chị, nên thì mình sẽ bấm được một cái số rất đẹp. Rồi trong vòng một tuần hay là một tháng gì đó thì mình mới có cà vẹt, thì tùy theo chỗ khu vực người ta làm. Còn thường thường thì những anh chị làm như vậy thì nó chỉ đỡ được một cái chi phí của mình. Còn nếu anh chị nhờ bên dịch vụ làm thì bắt buộc anh chị phải chi tiền một số tiền cho những người dịch vụ họ làm, đi tới đi lui, xăng cộ và tiền điện thoại, thì đương nhiên chi phí nó sẽ cao hơn một tí. Thì cái thủ tục em chia sẻ những gì theo kinh nghiệm em biết, thì em chia sẻ cho tất cả các anh chị đang theo dõi clip này. Và anh chị nào cảm thấy thắc mắc thì có thể để lại một lời bình luận ở bên dưới, hoặc là điện thoại trực tiếp cho em theo số điện thoại đó là 0918 614 642, thì em sẽ tư vấn và hỗ trợ cho anh chị thêm những gì em hiểu biết. Còn anh chị nào những mà giấy tờ anh chị nào mà ở xa có thắc mắc thì hầu như em để ý cái tỉnh, mỗi tỉnh thì tỉnh nào nó cũng y chang, một cách thức làm việc cũng y chang giống nhau cả, thì em sẽ hỗ trợ cho anh chị, hướng dẫn cho anh chị những cái thủ tục nhanh gọn lẹ và dễ hiểu nhất. Chứ còn những lúc ngày xưa em vậy thôi, em bước vào những cái giấy tờ này em cũng nhức não lắm, cũng chẳng ai chỉ cho em cả, và khi mà em đi va chạm nhiều thì em cảm thấy nó rất là đơn giản. Nhưng nếu mà những ai mà chưa từng va chạm thì người ta cảm thấy nó sẽ bị nhức đầu. Vâng, cảm ơn anh chị đã theo dõi clip này. Nhớ share và đăng ký ủng hộ để cập nhật những mẫu xe mới nhất ở bên em. Và em cũng thay mặt cảm ơn tất cả các anh chị em trong thời gian qua đã tin tưởng và ủng hộ bên kênh ô tô Duy Anh Mobile miền Nam Bảo Lộc. Với lại còn những chi tiết là những cái xe mà mình bán là gọi là giấy bao tranh chấp, gọi là viết giấy tay đó anh chị, thì nó cũng giống như một tờ giấy mình viết giấy tay như vậy là xe không trộm cắp nè anh chị nè. Đó, rồi ký tên rồi mình đóng dấu. Thì những cái xe mà nó rẻ tiền chẳng hạn như vài chục triệu như những xe dùng xe tập lái á, thì nếu ủy quyền được thì ủy quyền, còn không ủy quyền được thì cũng không sao cả đâu anh chị ạ. Anh chị cũng không phải phân vân. Thì khi mình viết giấy tay như vậy thì mình vẫn có cà vẹt nè, rồi sổ đăng kiểm, rồi mình vẫn đi đăng kiểm bình thường nha anh chị nhé, không có ai hạch hoẹ mình gì cả, mình vẫn đăng kiểm bình thường, cứ thế là mình chạy thôi.